Chào mừng mọi người quay trở lại với kênh handmade của nhà Buka Snow. Hôm nay chúng ta sẽ cùng móc một mẫu nón lá để làm móc khóa như thế này ha. Này, mẫu nón này nó sẽ có nền đỏ và một ngôi sao màu vàng. Về phần nguyên liệu thì rất là đơn giản, mình sẽ sử dụng len có kích cỡ sợi là 2mm ha, màu đỏ và màu vàng tươi như thế này. Kèm theo là một cái móc khóa. Kim mình sẽ dùng là kim có kích thước 2.5mm. Kim khâu len và kéo cắt len. Rồi, bây giờ chúng ta cùng bắt tay vào làm nha. Trước tiên mình sẽ móc phần nón ha. Ở hàng thứ nhất mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Rồi, mình lấy mũi đầu tiên và móc vào vòng tròn này 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 và 6. Rồi mình rút cái dây này lại ha. Ở đây mình lưu ý mọi người là mình sẽ không kết hàng ha, mà mình sẽ móc kiểu xoắn ốc. Thì xoắn ốc mình sẽ móc luôn vào cái mũi đầu tiên đó, chứ mình không kết hàng ha. Rồi bây giờ mình sẽ móc hàng thứ hai nè, đâm kim qua mũi đầu tiên nè, đồng thời là mình kẹp luôn cái sợi len thừa này vào. Mình sẽ lấy mũi đơn thứ nhất đó. Rồi khi mà xong mũi đơn thứ nhất này, các bạn sẽ phải đánh dấu nó lại. Mình dùng kim đánh dấu, mình ghim vào đây để mình có thể biết được ở đâu là mũi mình bắt đầu hàng ấy. Rồi thì ở hàng thứ hai mình sẽ tăng lên là mỗi chân là 2 mũi đơn. Thì mình đã móc được một mũi đơn đầu tiên rồi nè, mình sẽ móc mũi đơn thứ hai vào cùng chân này, đồng thời cũng kẹp luôn sợi len thừa ha. Đó. Rồi qua chân tiếp theo mình cũng móc 2 mũi đơn nữa. Rồi qua chân tiếp theo lại lặp lại 2 mũi đơn. Rồi mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng nè, thì nó sẽ lặp lại là 6 lần. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu hàng thứ ba ha. Thì mình sẽ gỡ kim đánh dấu. Đây, chân đầu tiên nè, mình sẽ bắt đầu hàng thứ ba, một mũi đơn nè. Rồi mình để kim đánh dấu vào lại. Rồi ở chân tiếp theo mình sẽ móc 2 mũi đơn chung chân nè. Rồi lặp lại cụm này thì mình sẽ móc 1 mũi đơn. Rồi chân tiếp theo sẽ là 2 mũi đơn chung chân. Rồi lặp lại nữa ha, 1 đơn nè, rồi lại đến 2 mũi đơn vùng chân nè. Và mình cứ lặp lại như vậy cho đến hết cái hàng này thôi. Khi nào mà gặp lại kim đánh dấu nghĩa là mình trở lại hàng đầu tiên, trở lại cái mũi đầu tiên rồi đấy. Bây giờ là mình trở lại mũi đầu tiên, là mình lên hàng thứ tư, mình cũng gỡ kim đánh dấu ra và mình móc mũi đầu của hàng thứ tư. Đó. Rồi mình để kim đánh dấu vào lại. Rồi ở hàng thứ tư mình sẽ móc là 2 mũi đơn và 1 mũi tăng. Thì ở đây mình đã móc được 1 mũi đơn đầu tiên rồi nè. Đó, mình sẽ áp dụng công thức tản mũi vào. Thì chân thứ hai này mình sẽ móc 2 đơn chung chân nè, là mũi tăng đó. Rồi chân kế đến là 1 mũi đơn, chân kế đến nữa là 1 mũi đơn nữa. Rồi bắt đầu đến 1 mũi tăng, 2 mũi đơn chung chân nè. Đó là mình đã đúng công thức là 2 đơn và 1 tăng. Rồi bây giờ mình chỉ lặp lại công thức đó thôi, 2 đơn
một đơn nè, 2 đơn, rồi một mũi tăng. Đó. Rồi lại lặp lại, một đơn, 2 đơn và một mũi tăng. Đó. Và tiếp tục lặp lại như vậy cho đến chân cuối cùng. Rồi. Mình kết thúc cụm đầu cuối cùng đây thì mình sẽ còn lại một chân. Đó. Thì theo công thức tản mũi thì còn lại một chân cuối cùng, như vậy là đúng rồi. Rồi mình lên hàng thứ 5 ha. Vẫn gỡ kim đánh dấu ra và móc mũi đầu tiên. Rồi gắn kim đánh dấu lại. Thì lên chân hàng thứ 5 này mình sẽ móc với công thức là 3 mũi đơn và một mũi tăng. Để đây một mũi đơn đầu tiên rồi nè. Rồi mình sẽ móc thêm 2 đơn ở 2 chân kế tiếp nữa. Đó là 1 2 3. 3 chân rồi. Rồi đến mũi tăng nè. Đó, mình sẽ móc 2 đơn cùng chân là một mũi tăng. Đó. Công thức 3 đơn 1 tăng. Rồi mình lặp lại thôi. 1 đơn, 2 đơn, rồi 3 đơn và một mũi tăng. Rồi bây giờ mình cũng lặp lại tiếp. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn, rồi đến một mũi tăng ha. Rồi mọi người cứ móc như vậy cho đến hết hàng này ha. Rồi bây giờ đến hàng thứ 6 ha. Mình sẽ ở kim đánh dấu ra. Và hàng thứ 6 này thì mình sẽ móc là toàn bộ là các mũi đơn không tăng nữa ha. Thì mình cứ móc lặp lại thôi. Một đơn đầu tiên nè, rồi gắn kim đánh dấu vào lại. Rồi mình sẽ móc các mũi đơn bình thường không tăng nữa. Đó, mình móc cho hết hàng này ha. Đến hàng thứ 7. Rồi mình gỡ kim đánh dấu ra. Mình sẽ móc mũi đơn đầu tiên. Rồi mình gắn kim đánh dấu vào lại. Rồi ở hàng thứ 7 này mình sẽ bắt đầu tăng theo công thức là 4 đơn và 1 tăng. Thì mình lại áp dụng cái cách tản mũi. Đó, là mình sẽ móc mũi đơn đầu tiên này. Rồi mình sẽ móc mũi đơn thứ 2. Rồi chân tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Rồi mình sẽ móc tiếp tục 4 chân tiếp theo là 4 mũi đơn ha. Đây 1 2 3 và 4. Đó là 4 đơn và 1 tăng. Đó. Rồi mình sẽ bắt đầu lặp lại công thức ha. 4 đơn, 1 nè, 2 3 4. Rồi một mũi tăng. Rồi mình lại tiếp tục lặp lại như vậy. 4 đơn và 1 tăng cho đến hết hàng nha, cho đến hết cái hàng này thì mình sẽ móc nhanh một tí đến hết hàng để cho mọi người thấy được cái khi mình áp dụng công thức tản mũi ấy thì nó sẽ như thế nào ha. Rồi cụm cuối cùng của mình đây, một mũi tăng nè. Rồi khi mà đến cụm cuối cùng rồi thì mình sẽ còn lại là 2 chân móc. 2 chân này mình sẽ móc 2 mũi đơn bình thường. Đó, thì 2 chân này mình cộng với 2 chân ban đầu mình móc 2 mũi đơn nè. Đó nó là được 4 đơn và 1 mũi tăng. Đó, nó đúng công thức rồi đó. Rồi, bây giờ gỡ kim đánh dấu ra để móc hàng thứ 8 ha. Bây giờ mình bắt đầu hàng thứ 8 ha. Mình sẽ gỡ kim đánh dấu ra. Mình móc mũi đơn đầu tiên nè. Rồi mình gắn kim đánh dấu vào lại ha. Ở hàng thứ 8 này mình sẽ móc các mũi đơn không tăng nữa. Đó, mình sẽ móc mũi đơn bình thường. Đó, 1 đơn nữa nè, 1 đơn nữa nè ha. Rồi cứ móc như bình thường thôi.
cũng không cần phải đếm nữa. Mình cứ móc như vậy cho đến hết hàng này ha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu hàng thứ 9 nè. Mình gỡ kim đánh dấu nè. Rồi mình móc vào chân đầu tiên này một mũi dời nè. Rồi mình sẽ lên một bính. Rồi ở đây theo bình thường thì mình sẽ móc theo cái hướng này, hướng tới này ha. Nhưng mà bây giờ mình sẽ không có móc theo hướng tới này nữa, mà mình móc theo cái chiều ngược lại bên đây. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ đâm kim vào chân mũi dời nè. Rồi lấy chỉ lên. Sau đó là móc mũi đơn. Đó. Lặp lại ha. Ở chân tiếp theo nè, mình cũng lấy chỉ nè. Rồi móc mũi đơn. Qua chân tiếp theo nữa cũng làm y như vậy, đâm kim qua lấy chỉ lên và móc một mũi đơn. Đó. Mình sẽ lặp lại cái cách móc như vậy cho đến hết cái hàng này. Phải đi một vòng từ đây cho đến cái chân đầu tiên này lại ha. Rồi bây giờ mình sẽ móc tiếp ha. Rồi đến mũi cuối cùng nè. Đó. Thì mình sẽ móc luôn vào cái chân cuối này một mũi đơn này nữa. Rồi sau đó là mình sẽ cắt chỉ ha. Đây mình sẽ mai dấu chỉ cái phần này khi mà mình cắt xong nè. Thì ở đây mình sẽ đâm qua bên đây như thế này nè. Rồi mình qua bên mặt trái này, mình giấu nó vào trong những cái mũi móc. Rồi như vậy là được rồi đó. Thì cái nón này mình sẽ sử dụng cái bề trái chứ không có sử dụng bề phải ha. Bây giờ mình sẽ móc cái ngôi sao. Đây, ngôi sao nhỏ xíu như thế này đây. Rồi mình sẽ bắt đầu móc ha. Thì đầu tiên cũng là tạo vòng tròn mã thuật ha. Rồi mình lấy mũi đầu tiên, mình sẽ móc vào đây là 5 mũi đơn. 1 2 3 4 và 5. Rồi mình rút cái vòng tròn mã thuật này lại ha. Rồi móc qua đây một mũi dời nè. Rồi mình sẽ lên 1 2 3 bính. Rồi quay lại móc từ chân thứ hai nè. Chân này là chân thứ nhất, đây chỗ tay mình này là chân thứ nhất này, chân kế này là chân thứ hai. Ở chân thứ hai này mình sẽ móc một mũi dời. Đó. Rồi chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi đơn ha. Rồi xuống đây, ở chân này là chân mình lên bính nè. Đó, chân của mũi dời mình lên bính đó. Thì bây giờ mình sẽ móc qua chân kế bên này là một mũi dời nữa để tạo thành một cánh của ngôi sao nè. Rồi ở đây mình tiếp tục lên 1 2 3 bính. Sau đó mình cũng quay lại chân thứ hai này, móc một mũi dời. Rồi chân kế này mình móc một mũi đơn.
Đó. Rồi xuống cái dòng này mình sẽ dời vào chân kế bên. Được 2 cánh rồi đó, mình sẽ lặp lại để tạo đủ 5 cánh của ngôi sao ha. Rồi bây giờ mình sẽ dán trang trí ngôi sao lên như thế này. Và mình sẽ gắn móc khóa vào ha. Nhưng mà thường á, là mình sử dụng sau khi móc xong là mình sử dụng cái phần mà bề phải này. Nhưng ở mẫu này là mình sẽ sử dụng bề trái, thì mình sẽ lộn ngược nó lại. Mình sẽ lấy cái phần bề trái này, rồi mình sẽ dán ngôi sao lên đây ha, như thế này.